Biến động của một loại hàng hóa cơ bản luôn có tác động tới cả nền kinh tế. Trong trường hợp của dầu mỏ, nó còn quyết định tới tốc độ tăng trưởng của nhiều quốc gia. Sự sụt giảm của giá dầu trong năm 2015 đã đưa giá của vàng đen rơi xuống mức thấp nhất trong 12 năm qua. Vậy trong năm 2016, những kịch bản nào có thể trên thị trường dầu? Đó sẽ là câu chuyện của ngày hôm nay. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Nhìn từ Hà Nội. Trong nhiều năm qua, các quốc gia vùng vịnh luôn có được cuộc sống sung túc nhờ dòng chảy đều đặn của vàng đen. Nhưng với đà trượt giảm mạnh của giá dầu, lần đầu tiên trong hàng thập kỷ qua, nhiều nước OPEC đã rơi vào thời kỳ suy thoái. Tuần qua, Ả Rập Xê Út, quốc gia phụ thuộc tới 90% vào xuất khẩu dầu thô, đã lần đầu tiên công bố mức thâm hụt ngân sách tới 98 tỷ đô la trong năm 2015. Mức thâm hụt của năm nay cũng được dự tính sẽ lên tới 87 tỷ đô la. Tính chung cả năm 2015, giá dầu đã giảm khiến OPEC thiệt hại tới khoảng 500 tỷ đô la. Còn với các công ty khai thác dầu mỏ, giá trị của họ cũng sụt giảm tới 1,3 nghìn tỷ đô la. Và nếu bạn sở hữu cổ phiếu của các công ty dầu lửa, hãy lưu ý, các nhà sản xuất sẽ thật khó lòng tiếp tục duy trì các hoạt động khai thác nếu giá dầu cứ rơi xuống mức thấp hơn chi phí sản xuất như bây giờ. Đã có hàng chục công ty khai thác tại Mỹ rơi vào cảnh nợ nần do họ đã vay vốn đầu tư rất lớn trong thời kỳ giá dầu tăng cao. Vậy còn người tiêu dùng, với mức 30 đô la một thùng dầu thì giá xăng tại Mỹ hiện trung bình ở mức 1,75 đô la một gallon, tương đương với hơn 10.000 đồng một lít xăng. Để giúp quý vị và các bạn có thêm một góc nhìn đánh giá về những hướng đi của dầu mỏ trong năm 2016 này, ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng gặp lại nhà tư vấn tài chính độc lập Trần Khắc Minh. Như chúng ta đã biết thì ở thời điểm này thì nhiều nhà phân tích đã cho rằng thị trường dầu mỏ đang ở trong một giai đoạn có thể nói là có những sự thay đổi khá căn bản. Ông có thể phân tích một chút về những cái thay đổi này đang diễn ra như thế nào và đâu là nguyên nhân khiến cho giá dầu đã chứng kiến đợt sụt giảm mạnh trong hơn một năm vừa qua? Cái bản báo cáo của ông Spencer Dale là nguyên là kinh tế trưởng của ngân hàng trung ương Anh. Ông ta sang làm kinh tế trưởng của BP một thời gian. Ông ấy nói rằng ông ấy chuyển từ làm ngành ngân hàng sang ngành dầu lửa vì xuất phát điểm của ông ấy là có 4 lý luận vào thời điểm ông ấy chuyển sang. Thứ nhất là nguồn cung dầu là có thể cạn kiệt. Thứ hai là cung và cầu của dầu lửa là phản ứng chậm so với giá cả của thị trường. Luận điểm thứ ba là nguồn dầu mỏ là chảy từ Đông sang Tây và tất nhiên luồng tiền sẽ chạy ngược trở lại từ Tây sang Đông. Và luận điểm cuối cùng của ông ấy là OPEC có thể bình ổn được thị trường dầu lửa về mặt giá cả. Thế nhưng mà hiện nay chúng ta lại nhìn thấy rằng là thứ nhất là quan điểm về nguồn tài nguyên có thể cạn kiệt, thì ông nhận ra rằng là do một số công nghệ mới thì rất có thể nguồn cung này rất lâu nữa mới cạn kiệt được. Luận điểm thứ hai là cung cầu của dầu phản ứng tương đối chậm đối với thị trường, có nghĩa là như thế này, giá có thể thay đổi nhưng cung cầu không thể thay đổi nhanh, thì cái lý luận này cũng sai lầm nốt. Luận điểm thứ ba là dầu chảy từ Đông sang Tây thì bây giờ cũng cần phải xem xét lại. Mỹ thì nguyên bản là mấy chục năm vừa rồi là nước nhập khẩu dòng về dầu, thì bây giờ lại tham gia thị trường xuất khẩu dầu. Còn một luận điểm cuối cùng đó là OPEC có thể bình ổn thị trường bằng cách điều chỉnh nguồn cung sao cho phù hợp với giá, thì chúng ta thấy rằng là không ổn. Vừa rồi chúng ta thấy rằng OPEC không những không bình ổn được mà lại còn gây ra hỗn loạn. Như ông đã vừa nhắc tới cái cuộc cạnh tranh khá là gay gắt về thị phần, không chỉ là trong nhóm OPEC mà còn cả các cái nhà sản xuất dầu mỏ ở ngoài OPEC nữa. Trong đó có cuộc cạnh tranh gay gắt giữa dầu đá phiến và dầu thô. Và điều này cũng đang khiến cho một số các nhà phân tích cho rằng là làm giảm cái vai trò của dầu mỏ như là một cái hàng hóa chiến lược. Chúng ta thấy rằng là Mỹ sau một thời gian dài tích lũy dầu mỏ như là một cái loại hàng hóa chiến lược của mình, thì vào thời điểm này thì họ thậm chí còn xuất khẩu. Vậy thì ông đánh giá như thế nào về cái ý kiến này? Tôi cho rằng khẳng định là còn quá sớm. Và với ý kiến của cá nhân tôi thì dầu lửa hay còn gọi là dầu thô vẫn là một loại hàng hóa chiến lược. Có thể đối với Mỹ thì như thế. Thế nhưng mà đối với các nước còn lại thì sao? Ví dụ như là Trung Quốc, ví dụ như Ấn Độ là những nước tiêu thụ dầu rất là lớn đang nổi lên, đúng không? Nó sẽ tùy thuộc vào chu kỳ sản xuất cũng như là chu kỳ tăng trưởng của ngành đó. Ở đây có liên quan gì đến toan tính địa chính trị hay không? Với tôi thì dòng tiền tệ cũng như là cung cầu nó quan trọng hơn. Vâng, vì rõ ràng là dầu mỏ là một loại hàng hóa
chiến lược như vậy, cho nên là thuyết âm mưu đi liền với nó cũng thì là điều chúng ta cũng từ năm ngoái năm nay cũng đang nói về thuyết âm mưu rất là nhiều, đúng không ạ? Do trừng phạt Liên bang Nga trong vấn đề bán đảo Crimea nên tăng sản lượng, làm giảm giá dầu rồi tất cả các thứ, thì tôi cho rằng là cái đó cũng có thể là có thật, nhưng không có bằng chứng lắm. Suy cho cùng vẫn phải theo những cái nguyên tắc cơ bản của kinh tế thị trường, đúng không ạ? Đúng. Thưa quý vị và bạn, mặc dù là không hoàn toàn giống như kịch bản của đợt lao dốc mạnh của giá dầu hồi năm 2008 trong cơn bão khủng hoảng tài chính, nhưng một kịch bản giá dầu giảm mạnh vẫn buộc phải nằm trong tính toán của không chỉ các doanh nghiệp mà còn ở cả tầm quốc gia. Vậy thì thế giới đang chuẩn bị cho tình huống này như thế nào trong năm nay? Xin mời quý vị cùng theo dõi một phóng sự sau đây. Không cần phải chờ đợi lâu, kịch bản giá dầu về 30 đô la một thùng đã thành hiện thực ngay trong những ngày đầu năm 2016. Đây cũng là ngưỡng xấu nhất mà nước Nga có thể chịu đựng, bởi theo tính toán, để ngân sách nước này có thể cân bằng thì giá dầu phải quanh mức 80 đô la một thùng. Dự trữ ngoại hối tích lũy giúp chúng ta cân bằng ngân sách trong năm tài khóa vừa qua. Nhưng khi giá dầu tiếp tục giảm thế này thì chi tiêu sẽ cần phải được xem lại. Chúng ta cần chuẩn bị cho kịch bản xấu nhất như tất cả các nước khác thôi. Bộ Tài chính Nga cho biết những lựa chọn khó khăn mà nước này có thể phải thực hiện bao gồm tăng thuế và cắt giảm 10% chi tiêu. Vay mượn trên thị trường trái phiếu quốc tế hoặc bán cổ phần nhà nước tại một số ngân hàng cũng đã được tính đến. Nhưng Nga không phải là nước duy nhất đang tìm cách giảm thiểu tác động của vàng đen lên ngân sách. 6 quốc gia sản xuất dầu mỏ vùng vịnh bao gồm cả Ả Rập Xê Út đang có kế hoạch lần đầu tiên áp dụng thuế giá trị gia tăng. Thậm chí đã có những kêu gọi OPEC cần họp khẩn cấp để giảm sản lượng. Tôi đã yêu cầu Bộ trưởng Dầu mỏ ngay lập tức mở lại các cuộc đàm phán với các nước xuất khẩu dầu thuộc OPEC và các nước xuất khẩu dầu khác để chấm dứt cuộc chiến về giá và khôi phục lại thị trường dầu mỏ. Lời kêu gọi của Venezuela chưa biết có được đáp ứng hay không, nhưng dù OPEC có họp thì cũng chẳng lấy gì bảo đảm họ sẽ tìm được tiếng nói chung cũng như đủ sức mạnh để tái cân bằng cung cầu trên thị trường. Còn các nhà khai thác cũng phải có sự chuẩn bị riêng mình. Sản xuất dầu đá phiến của Mỹ đã bắt đầu giảm công suất, trong khi công ty dầu mỏ BP cũng vừa công bố kế hoạch cắt giảm tới 4.000 việc làm ngay đầu năm mới. Chưa ai có thể khẳng định đâu mới là điểm dừng ổn định của thị trường. Chỉ biết rằng, dù muốn hay không, dầu mỏ vẫn sẽ là hàng hóa cần được tính tới trong các kế hoạch kinh tế vĩ mô và vi mô của toàn thế giới trong năm nay. Năm vừa rồi thì chúng ta đã được chứng kiến cái cuộc cạnh tranh khá là gay gắt về thị phần, không phải chỉ trong nội bộ của các quốc gia OPEC mà còn cả ở ngoài OPEC nữa. Vậy thì theo ông, năm nay cái cuộc cạnh tranh này sẽ nghiêng về hướng như thế nào? Năm vừa rồi thì rõ ràng là cái xu hướng tăng sản lượng để giữ thị phần đã thắng thế. Cuộc đấu tranh giành thị phần và giữ thị phần có một phần đúng, nhưng tôi cho rằng phản ứng đầu tiên của những nhà sản xuất dầu, bao gồm cả quốc gia, cả các tập đoàn đa quốc gia, lại là tăng sản lượng. Tăng sản lượng để bù đắp vào phần thâm hụt. Rồi sau đó mới nói đến vấn đề thị phần. Thì tôi cho rằng là tình huống năm 2016 cũng rất là khó để mà có thể nói trước được điều gì về vấn đề tăng hay giảm sản lượng. Nhưng cá nhân tôi cho rằng là cũng khó giảm sản lượng. Do mức độ thâm hụt quá cao ở các nước xuất khẩu dầu truyền thống thì họ tăng sản lượng là chính, chứ họ cũng không giảm. Mặc dù trong thời gian vừa rồi thì cũng có những quốc gia nhỏ hơn trong khối OPEC cũng đã có những cái kêu gọi rằng là cần phải có cái sự điều chỉnh để giữ giá, thậm chí là làm cho chúng ta được chứng kiến cuộc họp OPEC vừa rồi và kết thúc cuộc họp theo báo giới chung trên thế giới nói là đánh giá một từ hỗn loạn. Thị trường dầu mỏ chắc chắn là phải phản ánh những cái kỳ vọng của các nhà đầu tư, những người đang tham gia trực tiếp giao dịch trên thị trường dầu mỏ. Vậy thì theo ông, cái mức 30 đô la ở thời điểm này liệu có phải đã là một cái vùng gọi là hỗ trợ ngắn hạn cho thị trường hay chưa? Hay phải rơi xuống quanh mức 20 đô la như là dự báo mới đây của Goldman Sachs? Và nếu thị trường hồi phục trong năm 2016 thì liệu nó có thể quay trở về mức 50-60 đô la hay không thưa ông? Nếu xét về mặt dài hạn thì có tính trước rằng giá dầu sẽ quay đầu đi xuống. Tuy nhiên có một điểm rất quan trọng là cái vạch màu đỏ phía dưới đánh dấu là 19,4 đô la Mỹ một thùng. Trong trường hợp mức này bị xuyên thủng thì
thị trường dầu lửa thế giới sẽ đi vào một giai đoạn gọi là đi xuống dài hạn. Vâng, đây là cái ngưỡng hỗ trợ mà giá dầu đang loanh quanh ở khu này trong suốt thập kỷ những năm 90 đúng không ạ? Đến năm 2000. Tức là khoảng 20 năm rồi. Nếu nhìn vào đồ thị trung hạn, chúng ta thấy là giá dầu có thể sẽ dừng lại ở khu vực 30 hoặc xấp xỉ 29.9 đô la Mỹ. Tuy nhiên, còn một giả định nữa là khu vực này bị xuyên thủng trong mấy ngày tới thì sao? Thì tôi cho rằng là còn một mức quan trọng nữa, đó là ở quanh 26 đô la Mỹ một thùng. Mức 30 là thủng một lần rồi đấy, trong tuần vừa rồi. Thủng về 29.91. Tức là cái vùng này người ta đang hy vọng rằng có thể dừng lại trong ngắn hạn thôi. Và trong đồ thị ngắn hạn của giá dầu thì cũng cho thấy rằng ngắn hạn có thể sẽ có hồi phục, nếu xét trên đồ thị tính theo sóng Elliott. Tôi cho rằng giá dầu đang trong giai đoạn xác định đáy ngắn hạn. Thời điểm thì có thể trong năm nay, có thể chỉ trong 1-2 tuần tới thôi, 2 tuần tới. Và giá dầu lúc đó sẽ có thể phục hồi lên vùng 42, thậm chí là 48 cho đến 52 đô la Mỹ một thùng. Tuy nhiên, cái giả định rằng là lên 60 đô la Mỹ một thùng trong năm nay thì có thể, nhưng mà xác suất rất thấp. Vì nó sẽ xảy ra trong điều kiện là có những biến động bất thường về địa chính trị, cũng như là các nước tiêu thụ lớn, ví dụ như Trung Quốc, là hồi phục ngoài mức mong đợi. Và cuối cùng, đặc biệt nhất là thị trường tài chính nói chung của toàn cầu đừng có rơi vào hỗn loạn. Trên thị trường tài chính thì rõ ràng là không gì là không thể xảy ra. Chúng ta cũng vẫn phải phòng ngừa những cái trường hợp đặc biệt như ông đã nhắc đến, thậm chí là cả những biến động địa chính trị. Thời gian vừa qua thì nhiều ý kiến còn cho rằng dự đoán giá dầu có thể sẽ tăng rất mạnh, thậm chí lên đến vài trăm đô la nếu như kịch bản chiến tranh hay là đâu đó có thể xảy ra những xung đột. Trên thị trường tài chính thì cũng có một câu khá nổi tiếng là khi mà thị trường tham lam thì chúng ta nên sợ hãi, và ngược lại, khi sợ hãi thì tham lam. Và người đưa ra câu nói này là tỷ phú Warren Buffett. Trong những ngày vừa qua thì ông này lại liên tục mua vào cổ phiếu của các công ty dầu lửa. Thắng hay thua thì chúng ta vẫn phải chờ đợi để xem năm nay thị trường sẽ như thế nào. Còn chúng ta vẫn luôn phòng ngừa những kịch bản, với hy vọng rằng chương trình vừa rồi đã cung cấp cho quý vị một số những góc nhìn đánh giá về thị trường tài chính nói chung và thị trường dầu mỏ nói riêng trong năm 2016 này. Một lần nữa xin được cảm ơn nhà tư vấn tài chính độc lập Trần Khắc Minh đã chia sẻ với chương trình chúng tôi ngày hôm nay. Chương trình Nhìn từ Hà Nội tuần này cũng xin được khép lại tại đây. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.